Con trai của Phùng Thiệu Phong vừa rơi nước mắt vừa khóc tìm mẹ Triệu Lệ Dĩnh. Khi thấy con trai Tưởng Tưởng trước ống kính nhắc đến mẹ mà không kìm được nước mắt, Phùng Thiệu Phong cũng không biết phải an ủi con thế nào. Trong một buổi phỏng vấn truyền hình đầy cảm xúc, Phùng Thiệu Phong cùng con trai Tưởng Tưởng đã xuất hiện chung. Trong chương trình, khi nhắc đến người mẹ đang ở xa là Triệu Lệ Dĩnh, bé Tưởng Tưởng đã không thể kìm nén mà bật khóc. Khoảnh khắc ấy khiến Phùng Thiệu Phong vô cùng xót xa, nhưng lại không biết phải làm sao cho phải. Trong lúc cố gắng tìm cách giải quyết, Phùng Thiệu Phong hỏi con trai liệu có sẵn lòng để một cô giúp việc chăm sóc mình hay không. Không ngờ cậu bé phản ứng rất mạnh, thậm chí còn hỏi ngược lại, bố ơi, bố có rời bỏ bà nội không? Câu hỏi ấy khiến Phùng Thiệu Phong cứng họng, không biết trả lời thế nào. Sau đó, Tưởng Tưởng trước ống kính đã chia sẻ cảm xúc của mình dành cho mẹ. Dù Triệu Lệ Dĩnh không thường xuyên ở bên cạnh, nhưng mỗi ngày cô đều gọi điện cho con. Tình mẫu tử ấy khiến cậu bé cảm nhận được sự quan tâm và ấm áp sâu sắc. Đối với Tưởng Tưởng, tình mẹ quan trọng hơn cả tình cha. Điều này khiến Phùng Thiệu Phong nhận ra vị trí không thể thay thế của Triệu Lệ Dĩnh trong lòng con trai. Khoảnh khắc ấy khiến Phùng Thiệu Phong nhớ lại những lời Triệu Lệ Dĩnh từng nói với anh vào thời điểm ly hôn 3 năm trước. Quyền nuôi con không phải là tiêu chuẩn để đo lường tình yêu, tình mẹ con sẽ không bao giờ vơi đi dù chỉ một phần. Câu nói ấy đã chạm đến trái tim Phùng Thiệu Phong, khiến anh nhận ra rằng có lẽ mình đã thiếu sót điều gì đó trong việc đáp ứng nhu cầu tình cảm và sự phát triển tâm lý của con. Trải nghiệm này không chỉ giúp Phùng Thiệu Phong thấu hiểu và yêu thương con trai hơn, mà còn khiến anh suy ngẫm sâu sắc hơn về vai trò của mình với tư cách là một người cha. Câu chuyện gia đình đầy cảm xúc này đã cho thấy sự phức tạp trong mối quan hệ giữa cha mẹ và con cái ở các gia đình ly hôn, cũng như cách mỗi thành viên tìm kiếm vị trí của mình trong một cấu trúc gia đình đã thay đổi. Với Phùng Thiệu Phong, đây vừa là một quá trình học hỏi và trưởng thành, vừa là sự nhận thức lại và gánh vác trách nhiệm của bản thân. Dưới ánh đèn dịu nhẹ của trường quay, giọt nước mắt của bé Tưởng Tưởng rơi xuống không ồn ào, nhưng đủ khiến không gian như lắng lại. Đó không chỉ là tiếng khóc của một đứa trẻ nhớ mẹ, mà còn là âm vang của một nỗi nhớ rất sâu, rất thật, nỗi nhớ mà chỉ những đứa trẻ lớn lên trong hoàn cảnh xa cách mới có thể cảm nhận trọn vẹn. Khi cậu bé nghẹt ngào gọi 2 tiếng, mẹ ơi, trái tim của những người chứng kiến dường như cũng bị kéo chặt lại, không ai có thể làm ngơ. Phùng Thiệu Phong ngồi bên cạnh con, bàn tay vô thức siết nhẹ vai bé như muốn truyền đi chút hơi ấm. Nhưng chính anh cũng hiểu, sự an ủi của người cha, dù dịu dàng đến đâu, cũng khó có thể thay thế được vòng tay của người mẹ mà con đang khát khao. Trong khoảnh khắc ấy, ánh mắt anh thoáng hiện lên sự bối rối, xen lẫn bất lực. Anh là một người cha yêu con, nhưng lại đứng trước nỗi nhớ mẹ của con trai mà không biết phải làm thế nào để xoa dịu. Tưởng Tưởng vẫn còn quá nhỏ để hiểu hết những lý do của người lớn, những quyết định mang tính lý trí hay những thỏa thuận sau ly hôn. Thế giới của cậu bé rất đơn giản, mẹ là người ôm con khi con buồn, là giọng nói dịu dàng qua điện thoại mỗi tối, là cảm giác an toàn khi được tựa đầu vào vai. Vì thế, khi mẹ không ở bên, khoảng trống ấy trở nên vô cùng rõ rệt. Mỗi lần nhìn thấy những đứa trẻ khác được mẹ nắm tay, mỗi lần nghe ai đó nhắc đến 2 chữ mẹ ơi, nỗi nhớ trong lòng Tưởng Tưởng lại âm thầm lớn lên. Triệu Lệ Dĩnh, dù không xuất hiện trực tiếp trong khung hình, nhưng sự hiện diện của cô lại hiện hữu trong từng lời nói, từng giọt nước mắt của con trai. Cô không phải là người mẹ luôn ở cạnh con mỗi ngày, nhưng tình yêu cô dành cho con chưa từng vơi đi. Những cuộc gọi đều đặn, những lời dặn dò giản dị, những câu hỏi quan tâm tưởng chừng rất nhỏ ấy lại chính là sợi dây vô hình kết nối hai mẹ con. Với Tưởng Tưởng, chỉ cần nghe thấy giọng mẹ, thế giới dường như đã trở nên dịu dàng hơn. Khoảnh khắc cậu bé bật khóc trước ống kính không phải là sự yếu đuối, mà là sự thành thật đến đau lòng. Cậu không giấu giếm cảm xúc của mình, không cố tỏ ra mạnh mẽ như người lớn vẫn thường khuyên bảo. Cậu khóc vì nhớ mẹ, vì yêu mẹ, và vì mong muốn được ở gần mẹ hơn. Chính sự chân thành ấy đã chạm đến trái tim của rất nhiều người, khiến họ nhận ra rằng đằng sau những câu chuyện hào nhoáng của giới giải trí, vẫn có những đứa trẻ đang lớn lên với những cảm xúc rất đời, rất thật. Đối với Phùng Thiệu Phong, giây phút ấy giống như một tấm gương soi chiếu lại vai trò làm cha của anh bắt đầu tự hỏi liệu mình đã thực sự lắng nghe con chưa, đã hiểu hết những mong muốn thầm lặng trong lòng con chưa. Có những điều anh tưởng rằng con còn nhỏ, chưa cần phải để tâm, nhưng hóa ra lại là những nỗi niềm lớn lao đối với một tâm hồn non nớt. Anh nhận ra rằng, làm cha không chỉ là chăm lo cho con về vật chất mà còn là học cách thấu hiểu, tôn trọng và đồng hành cùng cảm xúc của con. Nỗi nhớ mẹ của Tưởng Tưởng cũng khiến anh nhớ lại quãng thời gian trước kia, khi gia đình vẫn còn trọn vẹn, những buổi tối yên bình, khi cả nhà quây quần bên nhau, tiếng cười trẻ thơ hòa lẫn với sự ấm áp của một mái ấm. Giờ đây, mọi thứ đã thay đổi, nhưng tình yêu dành cho con thì vẫn còn nguyên vẹn, chỉ là cần được thể hiện theo một cách khác, chín chắn và sâu sắc hơn. Câu chuyện của Tưởng Tưởng không chỉ là câu chuyện riêng của một gia đình nổi tiếng, mà còn là hình ảnh phản chiếu của rất nhiều đứa trẻ trong các gia đình ly hôn. Các em không cần những lời giải thích phức tạp, không cần biết ai đúng ai sai, điều các em cần chỉ là được yêu thương đủ đầy, được cảm nhận rằng dù hoàn cảnh có thay đổi, tình yêu của cha mẹ dành cho mình vẫn không hề suy giảm.
một cái ôm đúng lúc, một lời hỏi han chân thành, đôi khi có thể xoa dịu những vết thương vô hình trong lòng trẻ. Khi buổi ghi hình kết thúc, nước mắt của Tưởng Tưởng đã khô, nhưng dư âm của nó vẫn còn đọng lại rất lâu. Đó là lời nhắc nhở nhẹ nhàng nhưng sâu sắc về trách nhiệm của người lớn đối với thế giới cảm xúc của trẻ thơ. Với Phùng Thiệu Phong, đó là một bài học không có trong bất kỳ kịch bản nào, bài học về sự kiên nhẫn, về việc học cách đặt mình vào vị trí của con và về việc trân trọng hơn vai trò không thể thay thế của người mẹ trong cuộc đời con trẻ. Và ở một nơi nào đó, có lẽ Triệu Lệ Dĩnh cũng đang lắng nghe nhịp đập con tim của con trai mình qua từng cuộc gọi, từng lời kể vụn vặt. Dù không ở cạnh nhau mỗi ngày, nhưng tình mẫu tử vẫn âm thầm chảy, bền bỉ và mạnh mẽ. Chính dòng chảy ấy sẽ nâng đỡ Tưởng Tưởng trên hành trình trưởng thành, giúp cậu bé hiểu rằng dù thế giới có đổi thay thế nào, tình yêu của mẹ dành cho con vẫn luôn ở đó, vẹn nguyên và không gì có thể thay thế. Sau buổi ghi hình hôm ấy, hình ảnh bé Tưởng Tưởng rưng rưng nước mắt vẫn ám ảnh rất lâu trong tâm trí Phùng Thiệu Phong. Trên đường đưa con về nhà, anh im lặng nhiều hơn thường lệ. Tưởng Tưởng ngồi ở ghế sau, ôm chặt chiếc gối nhỏ, đôi mắt đã sưng đỏ nhưng vẫn ánh lên vẻ ngoan ngoãn quen thuộc. Cậu bé không khóc nữa, chỉ thỉnh thoảng khẽ thở dài, như thể trong lòng còn rất nhiều điều muốn nói nhưng chưa biết phải bắt đầu từ đâu. Phùng Thiệu Phong nhìn con qua gương chiếu hậu, lòng anh chợt nhói lên. Anh hiểu, có những cảm xúc của trẻ con không thể dùng lý trí người lớn để giải thích hay xoa dịu. Nỗi nhớ mẹ của Tưởng Tưởng không phải là cảm xúc nhất thời, mà là một khoảng trống kéo dài, âm ỉ. Lớn dần theo từng ngày con khôn lớn, anh bắt đầu tự trách mình vì đã quá quen với việc cho rằng mọi thứ rồi sẽ ổn, mà quên mất rằng với con, ổn không phải là đủ. Đêm đó, khi Tưởng Tưởng đã ngủ say, Phùng Thiệu Phong ngồi rất lâu bên giường con. Ánh đèn ngủ vàng nhạt phủ lên gương mặt non nớt, hàng mi còn vương dấu nước mắt. Anh khẽ kéo chăn cho con, trong lòng dâng lên một quyết tâm âm thầm. Dù hoàn cảnh có thế nào, anh cũng phải làm nhiều hơn nữa để con không cảm thấy thiếu thốn tình yêu. Không phải để thay thế Triệu Lệ Dĩnh, mà để cùng cô, theo cách riêng của mỗi người, bảo vệ thế giới cảm xúc mong manh của con trai. Về phía Triệu Lệ Dĩnh, khi nghe con trai kể lại qua điện thoại rằng mình đã khóc khi nhắc đến mẹ, trái tim cô như thắt lại. Cô vừa thương con, vừa day dứt, vừa bất lực. Là một người mẹ, cô hiểu hơn ai hết rằng tuổi thơ của con chỉ có một lần. Dù bận rộn đến đâu, dù phải đứng trước bao áp lực của công việc và cuộc sống, cô cũng không muốn để ký ức tuổi thơ của con chỉ toàn là những cuộc gọi qua màn hình. Trong khoảnh khắc ấy, cô chỉ ước có thể ôm chặt con vào lòng, để con được khóc thoải mái, được yếu đuối mà không cần kiềm nén. Những ngày sau đó, Tưởng Tưởng bắt đầu hỏi nhiều hơn về mẹ. Những câu hỏi ngây thơ nhưng khiến người lớn lặng người. Khi nào mẹ về, mẹ có nhớ con không? Nếu con ngoan hơn, mẹ có ở bên con lâu hơn không? Mỗi câu hỏi như một mũi kim nhỏ, chạm vào phần mềm yếu nhất trong tim những người làm cha mẹ. Không ai trả lời con một cách trọn vẹn, bởi có những điều ngay cả người lớn cũng chưa tìm được lời giải thích thỏa đáng. Thế nhưng, chính từ những câu hỏi ấy, Phùng Thiệu Phong dần học được cách lắng nghe con nhiều hơn. Anh không còn vội vàng dỗ dành hay chuyển hướng câu chuyện, mà kiên nhẫn ngồi xuống để con nói hết suy nghĩ của mình. Anh nhận ra rằng, đôi khi điều con cần không phải là câu trả lời, mà là cảm giác được thấu hiểu. Chỉ cần cha chịu ngồi đó, lắng nghe và thừa nhận rằng nỗi nhớ mẹ của con là điều hoàn toàn chính đáng, thế giới của Tưởng Tưởng dường như đã bớt cô đơn hơn một chút. Câu chuyện của bé Tưởng Tưởng, theo thời gian không còn chỉ là một khoảnh khắc trên truyền hình mà trở thành một lời nhắc nhở nhẹ nhàng về giá trị của gia đình và tình thân. Nó khiến nhiều người nhìn lại cách mình đối xử với con cái, cách mình cân bằng giữa công việc và những cái ôm còn dang dở. Bởi trẻ con không cần một tuổi thơ hoàn hảo, chúng chỉ cần một tuổi thơ đủ yêu thương, đủ an toàn để được là chính mình. Và rồi, trong dòng chảy lặng lẽ của thời gian, Tưởng Tưởng vẫn sẽ lớn lên, mang theo ký ức về những giọt nước mắt ngày hôm ấy. Nhưng hy vọng rằng, bên cạnh ký ức buồn, cậu bé cũng sẽ nhớ đến những cuộc gọi ấm áp của mẹ, những cái xoa đầu lặng lẽ của cha, và cảm giác rằng dù gia đình không còn nguyên vẹn như xưa, tình yêu dành cho cậu vẫn luôn hiện hữu. Chính điều đó sẽ trở thành sức mạnh dịu dàng, giúp Tưởng Tưởng bước qua những chông chênh đầu đời với một trái tim biết yêu thương và trân trọng những gì mình đang có.